Colorman và Caravan 2020 đã trở lại. Tôi yêu Việt Nam. Tiếp nối thành công của chuyến Caravan 6 tỉnh miền Nam Trung Bộ năm ngoái, năm nay hành trình Caravan của Colorman sẽ tiếp tục với 3 tỉnh Bắc Trung Bộ. Điểm đến mở đầu cho chuyến đi này chính là vùng đất Quảng Bình xinh đẹp. Quảng Bình có những bờ biển xinh đẹp, cảnh quan kỳ vĩ và là một trong những nơi hệ thống hang động đẹp nhất thế giới. Quảng Bình luôn được biết đến với cái tên gọi thân thương miền cát trắng. Cố gắng mình leo thử từ dưới chân đồi lên tới đỉnh đồi bên kia không? Nó giống như là bởi đây là vùng đất có thiên nhiên cùng khí hậu khắc nghiệt nhất nhì Việt Nam và trời xanh vô cùng đẹp. Ekip của Colorman đến Quảng Bình vào những ngày hè nắng đỉnh điểm, nhưng có hệ gì? Trời ơi, nó nóng quá. Cái đẹp của thiên nhiên và con người nơi đây đã khiến Colorman cứ thế mà hòa mình vào và quên đi cả cái nóng của miền Trung lúc nào không hay. Còn Quảng Bình đẹp như thế nào thì hãy cùng Colorman khám phá ngay nhé. Let's go. Đầu tiên, nhắc tới Colorman thì không thể thiếu chuyên mục review món ngon mọi miền đất nước rồi, đúng không nào? Ôi, có bún, có nem lụi nè, có bún thịt nướng nè, có bún mắm nêm nè, có bún hến nữa. Ôi, như thế này nè. Mình cuộn lại, được không? Đối với mình, ẩm thực đi liền với văn hóa, đi tới đâu là phải ăn món ở đó thì mới hiểu hết được văn hóa địa phương. Một cái món mà mình nghĩ rằng nghe cái tên nó cũng đã rất là lạ lẫm rồi. Đó là quán cháo canh. Mình nghe cái tên cháo canh mình cũng lấy làm lạ. Cháo thì nó phải có cái nước súp rồi, còn nói cháo canh là sao? Thật sự không biết luôn. Nhưng đó là cái tên gọi của người địa phương. Bánh mì. Mới đầu mình tưởng là mình nhìn lầm nhưng mà hóa ra là bánh mì. Bánh mì nán là bánh mì nóng phải không? Dạ, bánh mì nướng. Bánh mì nướng hả? Dạ. Ủa sao bánh mì nướng lại gọi là bánh mì Dẫn ở đây học. Tiếng địa phương á. Thì đó bánh mì ơi, đi tới đâu là thấy bánh mì là sáp vô liền. Cái thịt nướng còn ngon không con? Ngon quá. Mà cái hến nó nhỏ xíu à, ngon không? Sợi bánh canh bột gạo này nó giống như sợi mì trứng á, không? Giống kiểu sợi mì trứng. Dù đã đi Quảng Bình vài lần, nhưng nơi đây vẫn luôn còn những điều thú vị khiến Colorman phải trở lại và tiếp tục khám phá. Có cái làng nước mắm truyền thống đó, nhưng mà hôm nay thì chắc là mình hy vọng mình sẽ tìm được một cái hộ dân ở đây. Những làng nghề truyền thống lâu đời chính là một trong những đích đến của hành trình Caravan 2020. Ôi ôi, bốc mùi đã quá. Nửa tháng là ăn được. Từ dưới đáy, nước mắm từ đáy sẽ chạy đi qua cái hệ thống này. Hệ thống này giống như lọc vậy hả chị? Hệ thống này là nhóm phát định cho chín. Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay mình đang có mặt tại làng Chầm Nón Quy Hậu mà tuổi đời đã có hơn 1 thế kỷ. Các bạn có thắc mắc vì sao mình lại hay đến thăm các làng nghề và trò chuyện cùng các nghệ nhân vậy không ta? Cô chú có được mấy cháu? Tôi thì nó là 7 cháu rồi. 7 cháu. Có ai nối nghiệp chú không? Không. Dạ. Có 2 đứa về hưu. Còn mấy đứa ở nhà là làm nón, làm nướng thôi. Dạ. Đó là vì Colorman mong rằng những video này có thể lan tỏa rộng đến cộng đồng, khiến nhiều người biết và hiểu thêm về các giá trị văn hóa trên khắp mọi miền đất nước. Mà thật sự đối với mình nó là một cái nhân duyên mà mình cảm thấy rằng là mình may mắn được hội ngộ với những cái con người mà đó, và cái tuổi đời của họ có thể nói là đã gần 1 thế kỷ.
Nhiều người cho rằng muốn tìm hiểu về đời sống, văn hóa và tập tục của một vùng đất hay một làng quê nào đó thì cứ đến chợ. Đúng thật vậy. Ở mỗi nơi mà Coleman ghé qua thì chợ chắc chắn sẽ là một địa điểm nhất định phải đến. Tại Quảng Bình, chợ Đồng Hới chính là điểm đến mà Coleman chọn. Ai muốn miệt không? Miệt quê nào? Chợ nằm ngay cạnh sông Nhật Lệ, sát bên là bến cá nên thuyền ghe ra vào tấp nập. Ta xuống người ta giao dịch cá ngay bên dưới luôn, đông như kiến cỏ. Coleman hôm nay gặp là co lê cua. Hải sản vừa được cập bờ là đưa vào chợ bán luôn nên cực kỳ tươi ngon, quá tiện. Quý vị và các bạn có đến chợ Đồng Hới thì nhớ trải nghiệm cảm giác chờ thuyền về để mua hải sản tươi rói rói ngay tại bến nhé. Đến với vương quốc hang động Quảng Bình mà không đi thăm hang động thì thiếu sót lớn lắm đó nha. Lối vào thiên đường, động thiên đường 524 bậc thang, hoặc là phải đi một cái đường bộ, đường xi măng. Ồ, ở đây nước nhiều lắm nha. Ở đây thì mình nghe tiếng nước chảy, nhưng mà khi nhìn ngược lên thì chẳng thấy nước ở đâu. Hoàng cung trong lòng đất là vì cái vị trí này đây, vì phía sau lưng mình đây được mệnh danh là cung giao trì, tức là cung điện của Ngọc Hoàng. Hai bên tay của mình, bên tay trái là có một hình, có một biểu tượng của một linh vật rất giống Tỳ Lân. Đoàn của Coleman đi từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Ai cũng choáng ngợp ồ à không ngớt trước sự hùng vĩ và kỳ diệu của tự nhiên. Không hiểu tại sao là vô đây mình mới tin là tất cả là cái sức mạnh của tạo hóa. Tạo hóa là một cái đấng gì đó mà không ai có thể biết được. Và tất nhiên là cũng không thể thiếu những hoạt động vui chơi xả stress đâu nha. Tất cả đều view nhìn thẳng ra biển. Ồ, cái phòng mình định, phòng này đỉnh quá trời đỉnh luôn nè. Coleman đã có những trải nghiệm thư giãn tại Sun Spa Resort. Đây cá nục suông nướng nè. Thật ra là cái buổi tiệc ngày hôm nay nó đặc biệt ở chỗ là bị tổ chức ngay phía trước cái căn villa mình đang ở luôn. Đó. Một cái buổi tiệc buffet thì buổi tiệc tối ăn hải sản hay xiết hay là cái gì này thì ở đâu cũng có, nhưng mà sung sướng nhất là bước từ phòng ra một cái tới có ngay cái bãi cỏ, một phòng có nguyên một cái bàn 20 người, tới phía sau là gió biển, hạnh phúc vô cùng. Và sông chày hang tối. Sông chày hang tối được coi là tuyến du lịch sinh thái mạo hiểm hấp dẫn với loại hình du lịch mới của ngành du lịch Quảng Bình. Trời nóng quá, phỏng chân. Tại đây, Coleman cũng đã có những lần đầu tiên trong đời mình. Lần đầu tiên đi zipline, vượt qua nỗi sợ độ cao của chính bản thân. Lần đầu tiên bước vào hang động không một tia sáng. Thôi bây giờ im lặng, mình không nói tiếng nào trong vòng một phút đi. Ủa sao vậy? Lần đầu tiên đắp mặt nạ bùn. Ai được bắt tôi. Quý vị và các bạn có thể tham gia đu dây trên không, tắm sông hay đu dây tới hang tối, chèo thuyền kayak ngắm cảnh thiên nhiên tươi đẹp, tận hưởng những phút giây thư giãn thoải mái khi đắm mình vào thế giới tự nhiên. Quý vị các bạn thân mến, ơi xuống dưới nước là của Coleman, còn lên không là thôi tôi lại. Bên cạnh đó, suối nước Mọt cũng là một điểm đến thú vị để tận hưởng không khí trong lành
của núi rừng hoang sơ và những giây phút thư giãn tuyệt vời khi đắm mình trong dòng nước trong xanh mát lạnh. Cái nóng oi ả của những ngày hè dường như tan biến nhờ dòng suối trong xanh và nhiệt độ luôn dưới 20 độ C. Ẩn dưới tán rừng già âm u, rậm rạp phủ kín trong vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, xung quanh là những vách núi đá vôi cao vút, suối nước mọt như một viên ngọc bích trong vắt đầy bí ẩn, mang đến hơi gió mát lành, xoa dịu đi cái nóng bức của mảnh đất Quảng Bình đầy nắng gió. Tại đây, bạn cũng có thể dừng chân và thưởng thức các món ăn truyền thống mang đậm chất của người dân địa phương luôn đó nha. Thời gian lưu lại Quảng Bình chỉ vỏn vẹn 2 ngày, nhưng với Color Man thì đây là 2 ngày cực kỳ ý nghĩa với thật nhiều những trải nghiệm thú vị và đáng nhớ. Đối với Color Man thì Quảng Bình thực sự là một hòn ngọc quý giá. Hy vọng sẽ có dịp trở lại để tiếp tục khám phá thành phố bí ẩn này. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những hành trình tiếp theo của Color Man nhé.